Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn bộ nồi chiên rán điện công nghiệp do Dũng Doanh sản xuất và cung cấp. Bộ nồi này thì phù hợp dùng cho các quán ăn, nhà hàng hoặc dùng cho các cửa hàng, dùng để chiên rán các loại đồ. Nồi này thì được thiết kế làm từ chất liệu inox rất là sạch sẽ và không bị han rỉ, vệ sinh, an toàn. Đây thì chính là phần ở trong lòng nồi. Nồi này thì được thiết kế có đường kính miệng nồi là 40 cm, chiều sâu của chiếc nồi này là 20 cm, dung tích của nồi là 25 lít. Phía trong lòng nồi này thì được thiết kế ở bên dưới đáy thì có một tấm lưới chắn đáy để chúng ta khi sử dụng chiên rán các loại đồ nó không bị bám hoặc là dính vào dưới thanh đun ở bên dưới đáy nồi. Đây chính là tấm lưới chắn đáy. Đây thì chính là cái bộ thanh đun. Nồi này thì có cái bộ thanh đun có tổng công suất là 4 kW và chạy điện dân dụng 220V. Ở bên phía trước mặt nồi này thì được tích hợp sẵn cái bộ điều khiển của nồi. Nồi này thì được tích hợp ra sẵn 3 núm vặn để điều chỉnh cho chúng ta khi sử dụng. Khi sử dụng chiếc nồi này thì chúng ta chỉ việc bật tắt ở trên các cái núm vặn để điều chỉnh. Ở đây thì khi mà chúng ta sử dụng để đun sôi dầu mỡ nhanh thì chúng ta có nhiều tùy chọn. Chúng ta có thể bật cả 3 cái núm vặn này lên để cho nồi đun sôi dầu mỡ cho nhanh hơn. Khi mà dầu mỡ nó sôi rồi thì các bạn lại tùy theo cái đồ mà cái nhiệt độ của cái loại đồ mà các bạn cần chiên mà các bạn có thể giảm bớt các cái thanh công suất đi để chúng ta để về cái mức nhiệt nó phù hợp với cái đồ để chiên, và nó sẽ tiết kiệm điện năng hơn cho mình khi sử dụng. Mục đích của nồi để thiết kế ra nhiều tùy chọn như này để người dùng có thể nhiều cái điều chỉnh hơn cho khi sử dụng, sẽ tiết kiệm điện. Ở đây thì trên các núm vặn thì được tích hợp sẵn các cái mức nhiệt từ 50 đến 300, thì tùy theo cái nhu cầu sử dụng mà bạn có thể tùy chỉnh về cái mức mà để chúng ta cần chiên hoặc là rán đồ. Nồi này thì được thiết kế ở bên phía đằng hai bên nồi là được thiết kế có tai nồi để cho chúng ta có thể di chuyển khi mà chúng ta bê đi. Ở bên phía đằng bên tay phải này thì chính là một cái van xả đáy rất là tiện dụng. Khi mà sử dụng chiếc nồi này thì các bạn không phải múc dầu hoặc mỡ ra một cách thủ công, mà các bạn chỉ việc mở cái van này ra thì van này có tác dụng để lấy dầu, hoặc là chúng ta có thể vệ sinh, chúng ta xả ra các cái cặn bã ra nó dễ dàng. Nồi thì được thiết kế ở bên dưới nồi để có 3 chân, tức là có chân đi theo nồi luôn, rất là cao ráo và sạch sẽ. Đây thì chính là cái phần vung nồi. Khi mà sử dụng nồi ban đầu chúng ta chiên để dầu mỡ sôi nhanh thì chúng ta có thể đậy nắp vung vào, hoặc là sau khi chiên xong thì chúng ta đậy vung vào để cho không bị bụi bặm. Bộ nồi này thì được sử dụng dùng cho các nhu cầu dùng khác nhau, và nó khá là tiện dụng so với các bộ nồi làm chiên với nhu cầu sử dụng nhiều. Trên đây là toàn bộ chương trình giới thiệu sản phẩm do Dũng Doanh sản xuất và cung cấp. Mọi chi tiết quý vị và các bạn có thể liên hệ theo số điện thoại 0466 533 355 hoặc 0985 322 325 hoặc 0934 439 112. Các bạn có thể biết thêm thông tin chi tiết hơn thông qua cách truy cập vào website dungdoanh.com. Xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại.